Ok, xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta lại đọc Kiều tiếp. Hôm trước là đọc đến đoạn Kim Trọng gặp Thúy Kiều rồi. Bóng hồng nhát thấy nẻo xa, xuân lan thu cúc mặn mà cả hai. Đoạn này khen chị em Thúy Kiều rất là xinh. Người quốc sắc kẻ thiên tài, tình trong như đã mặt ngoài còn e. Chập chờn cơn tỉnh cơn mê, dốn ngồi trắng tiễn rút về chín khôn. Bóng tà như dục cơn buồn, khách đà lên ngỡ người còn ghé theo. Dưới cầu nước chảy trong veo, bên cầu tớ liễu bóng chiều thiết tha. Kiều từ chờ gót trướng hoa, mặt trời gác núi tranh đà thu không. Gương ngã chênh chách dòm sông, vàng reo ngấn nước cây lồng bóng sân. Hai đường là ngọn đồng lớn, giọt sương réo nắng canh xuân la đà. Một mình lắng ngậm bóng ngã, rộn đường gần với nỗi xa bơi bời. Người mà đến thế thì thôi, một đời hoa cũng là đời bỏ đi. Người đâu gặp gỡ làm chi, trăm năm biết có duyên gì hay không. Ngôn ngang trăm nỗi bên lòng, nên câu tuyệt diễu ngụ trong tinh tình. Chênh chênh bóng nhiệt dễ mạnh, tựa ngồi bên chiến một mình thiếu thiếu. Thoát đâu thấy một tiểu kiều, có chiều phóng vẫn có chiều thánh tân. Sương in mặt viết pha thân, sen vàng lãng đáng như gần như xa. Rước mừng nón hỏi dô la, đào nguyên lạc nối đâu mà đến đây. Thưa rằng thánh khí xưa nay, mới cùng nhau lúc ban ngày đã quên. Hàn gia ở mé hiên Tây Thiên, dưới dòng nước cháy bên trên có cầu. Mấy lòng hạ cô đến nhau, mấy lời hạ tứ nêm trầu rêu vàng. Đấu trình hội chú xem tương, mà sao trong số đoạn trường có tên. Ô đành nhân quả nhân duyên, cũng người một nỗi một thuyền đâu xa. Nay mười bài mới mới ra, có thần lãi mượn bút hoa vẽ vời. Kiều vâng linh ý đề bài, tay tiên một vẫy đủ mười khúc ngâm. Xem tơ đất nở tên khâm, gia đành tú khấu cầm tâm khác thường. Phí đêm vào tập đoạn trường thì treo dãi nhất chi nhường cho ai. Thêm hoa cách đã chờ hại nàng cọt, cầm lãi một hài tự tình. Giờ đâu xịch bức manh manh, tình ra mới biết rằng mình chiếm bao. Đoạn này là đoạn Thúy Kiều gặp mơ đoạn tiệm. Trông theo nào thấy đâu, nào hương thừa dưỡng hay ra vào đâu đây. Một mình giữa lựu canh chay, đường xa nghĩ nỗi sau này mà kinh. Hoa trôi bèo giạt đã đành, biết duyên mình biết phận mình thế thôi. Nỗi riêng lớp lớp sóng rồi, nghĩ đòi cơn lãi sụt sùi đòi cơn. Song kiều rèn ý chứng loan, nhà hiên chất tính hoài cơn cơ gì. Cớ sao trần trọc cánh quy, màu hoa lễ ấy dâm dề giọt sương. Thưa rằng chút phận thời thơ, riêng sinh đôi nỡ tóc từ chưa đèn. Mười ngày chơi mà đạm tiên, nhắc đi thoát thấy ưng liền chiêm bao. Đoạn trường là số thế nào, bài ra thế ấy vịnh vào thế kia. Cứ trong triệu mộng mà suy, thân còn thôi có ra gì mãi sau. Dài rằng mộng huyễn chắc đâu bỗng nào. Chưa xong điều nghĩ đã rào,
ngoài sông Thố Thuế oanh vàng. Chưa xong điều nghĩ đã ra mạch tướng, ngoài sông Thố Thuế oanh vàng. Hãy tưởng bóng liễu bay ngang trước mình, hiện tả gác bóng chênh chênh, nỗi riêng riêng tránh tật riêng một mình. Cho hay là thói yêu tình, đâu ai gỡ mối tơ mành chỗ xong. Chàng kim tự lại thư xong, nỗi nàng cánh cánh bên lòng biếng khuây. Sầu đóng càng lắc càng đầy, ba thu dồn lại một ngày dài ghê. Mấy tần khóa kín sông the bụi hồng, nếu nếu đi về chiếm bao. Tuần trăng khuyết đĩa dầu hao, mặt mơ tưởng mắt lòng ngào ngăn lòng. Phòng ván nơi giá như đồng trúc tre, trúc xe ngón thó tơ trùng phím loan. Mảnh tương phân vất gió đàn, hương gãy mũi nhớ cha khàn giọng tình. Vì chẳng duyên nợ ba sinh, làm chi đêm thói khuynh thành chiếu người. Vâng quăng nhớ cảnh nhớ người, nhớ nơi ký ngộ vội rời chân đi. Một vùng có mọc xanh gì, nước ngầm trong vắt thấy gì nữa đâu. Xin nghĩ. Ủa, bây giờ tắm hết chưa? Tắm rồi.